Xin chào các bạn, tôi là Andener. Hôm nay tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn một bài tiếp theo trong series dạy lập trình PHP của tôi. Thì ở những bài trước ấy, thì tôi đã hướng dẫn các bạn là làm sao để cài đặt WAM server này, làm sao để chạy PHP trên localhost này, rồi làm sao mà có thể thao tác với cả cơ sở dữ liệu để tạo bảng rồi các thứ rồi. Hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn là thao tác một số cái code PHP đơn giản để có thể connect DB, thao tác DB và quản lý các cái thành viên trong cơ sở dữ liệu. Rồi, ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Ở đây hiện tại thì tôi đang có một cái project trống, thì tôi sẽ tạo một file connect DB để tôi test. Đấy. Tạo một PHP file nhá. Đấy, tôi đang dùng là IDE là NetBeans nhá. Bạn dùng NetBeans được, NetBeans thì khá là tiện vì nó là một IDE mà có đầy đủ các cái tính năng để dành riêng cho PHP luôn, khá là ngon. Tôi thì tôi chỉ thích dùng loại này vì nó support khá nhiều, support hàm mà các bạn không cần phải nhớ. Thứ hai là nó có thể sau này các bạn làm những file mà nó connect đến nhau ấy thì nó có thể link được, thì mình sẽ dễ dàng tìm file, không cần phải search trong thư mục. Đây rồi tí tôi sẽ show cho các bạn xem một số cái luôn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Tôi tạo file mới có tên là connectdb nhé. Ok, tôi đã tạo xong rồi. Bây giờ tôi sẽ dùng một số cái khai báo một số thông số cơ bản rồi các cái lệnh nha. Ở đây chúng ta sẽ dùng lệnh là MySQL connect nhá. MySQL lấy connect. Đây. Tôi khởi tạo cái biến connection này. Tôi viết tắt là con. Thì tôi gõ lệnh MySQL MySQL connect vào. Đấy, các bạn thấy chưa, nó sẽ gợi ý này. Ở đây thì tôi sẽ khai báo một số cái file, một số cái thông tin cơ bản của cái DB của tôi vào đây. Đây, ở bài trước ấy thì chúng ta đã tạo cái DB là demo DB nhá. Bây giờ tôi sẽ add vào đây luôn. Rồi, mấy cái thông số port với cả cái socket này thì không cần đâu, vì chúng ta dùng trên localhost thì không cần khai báo cái này. Chỉ khi dùng trên server mà có những cái mà nó link từ cái server nọ sang server kia rồi thì chúng ta mới dùng những cái thông số này. Ok, rồi tôi đã tạo xong cái connect. Bây giờ tôi sẽ dùng một cái lệnh để kiểm tra xem là cái connect này có thành công hay không. Nếu mà connect có vấn đề thì tôi sẽ in ra. Ở đây cái lệnh này nó sẽ bắt lỗi khi mà connect này không thể connect được. Tôi sẽ in cái lệnh ra. Ok, bây giờ tôi sẽ test xem là nó có chạy thành công không nhá. Nếu mà thành công thì tôi sẽ tôi sẽ in ra succeed ở đây. Tôi lại chưa tạo cái này, tôi lại chưa tạo cái domain ảo. Tôi sẽ tạo domain ảo ở đây cho các bạn xem. Trước tôi chưa tạo thì tôi tạo luôn.
Tôi retouch qua mà phát ra. Đợi restart hay là các bạn đợi xíu. Ok, retouch xong rồi. Bây giờ tôi sẽ test cái file tôi vừa tạo xem nhá. Rồi ok, nó hiện ra succeed rồi. Ở đây là tôi connect thành công. Bây giờ tôi sẽ thử đổi thông số xem là bây giờ nó có bị lỗi gì không nhá. Tôi connect vào DemoDB1 này. Rồi tôi sẽ in lại cái này xem. Đó, nó báo lỗi rồi này. Lỗi là số 1049 này. Nó báo lỗi là unknown database nhá. Không nhìn thấy, không tìm thấy cái DB này, không biết cái DB DemoDB1 này. Rồi ok, như vậy là lệnh của tôi chuẩn rồi. Bây giờ tôi sẽ lại. Rồi ok, như vậy là đầu tiên là chúng ta đã tạo thành công file connect DB. File này có nhiệm vụ gì? File này có nhiệm vụ là kết nối cái cơ sở dữ liệu, kết nối vào cơ sở dữ liệu của chúng ta. Bây giờ tôi sẽ tạo một file mà sử dụng cái demo DB này. Ở file này tôi sẽ tạo file để làm sao mà có thể lấy cái danh sách của cái người dùng ở trong này ra nhá. Tôi sẽ tạo danh sách người dùng ở đây. Ở đây chúng ta trước đã có cái bảng user này rồi. Thì hiện tại tôi đã xóa hết các cái danh sách cũ để chúng ta tạo thành một bảng trống ở đây. Đấy, bảng này hiện tại là trống nhá. Tôi sẽ tạo file để lấy danh sách ra. Ok, tôi sẽ tạo một file index ở đây. Rồi tôi sẽ copy các cái tôi sẽ lấy một đoạn HTML mặc định cơ bản đã. Để tạo file HTML tôi đừng lấy cho nhanh, không cần phải viết lại. Rồi ok, file PHP index này nó đã có rồi nhá. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử luôn để xem nó đang ra cái gì đã này. Index thì chúng ta không cần gõ được, thích gõ index PHP cũng được, còn không thì nó sẽ tự chạy vào. Đó, nó ra to do write content này này. Đó nha, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu là viết PHP, những dòng PHP để lấy cái danh sách của cái người dùng ở đây nhá. Đấy, tôi đổi cái title vào đây cho nó nhìn cho hoành tráng này. Title của cái web, thường web nó có title, các bạn đọc ở trên sẽ nhìn thấy nhá. Đây ví dụ này. Đây, bài 3 này sẽ là bài có tên là quản lý thành viên. Đấy, các bài 1, bài 2 là tôi đã hướng dẫn rồi. Bây giờ bài này sẽ là bài số 3. Ở đây tôi sẽ là quản lý thành viên, tôi sẽ thử refresh lại trang xem nào. Đó, nó lên cái title ở đây là quản lý thành viên rồi. Đấy, rất hoành tráng. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục viết lệnh PHP. Đó, ok, đầu tiên chúng ta sẽ phải là include cái file connect db này vào để chúng ta connect db thành công đã, thì bắt đầu mới có thể lấy danh sách các cái thành viên được nhá. Ok. Đó, các bạn thấy chưa, cái IDE này là cái NetBeans rất chuẩn nhá, nó sẽ gợi ý cho các bạn luôn là connect như nào thứ luôn nhá. Bây giờ tôi sẽ chạy thử xem có đúng là nó đang connect, nó đã include cái file này vào không nhá. Đó, nó include rồi và nó in success đây này, nó giống hệt như vừa nãy là success, là giống hệt như cái file connect db vừa nãy nhá. Bây giờ tôi bỏ cái dòng ấy đi, tôi không in nó nữa vì là qua đây là thành công rồi, tôi không cần in nữa. Còn nếu không qua đây thì tôi sẽ exit đây cho nó nghẽn lại nhá. Lệnh exit này là sẽ dừng toàn bộ cái câu lệnh ở đằng sau cái dòng này nhá. Thì các bạn cứ cảm tưởng như đây như chơi một file xếp hình ấy. Khi mà chúng ta ghép cái file này vào đây thì file này nó sẽ include toàn bộ những cái dòng code này vào đây luôn, coi như là file index php này đã bao gồm những cái code này rồi, chúng ta không cần phải viết lại nữa. Mục tiêu của việc này làm gì? Chúng ta chỉ viết là cái connect db này một lần thôi. Lần sau chúng ta sẽ dùng nó ở nhiều chỗ và không phải viết đi viết lại nhiều lần. Ví dụ lần sau tôi dùng ở chỗ khác, xong rồi tôi không muốn connect db này nữa thì tôi chỉ cần sửa chỗ này, một chỗ này thôi, là thông tin đi, ví dụ như là connect sang db1 chẳng hạn. Đó, tôi sửa chỗ này thôi thì là tất cả chỗ khác nó sẽ ăn. Đấy, giống như bây giờ tôi sửa nhá,
thì đấy nó sẽ báo lỗi này vì không có này. Còn bây giờ tôi sửa lại, nếu mà lỗi tôi sửa lại đó. Rồi đấy thì nó sẽ lập tức là bên này nó cũng tự ăn luôn đó. Đó các bạn thấy chưa, nó sẽ vượt qua cái dòng này rồi, nó không báo lỗi nữa. Ok đấy, như vậy là ta hiểu rằng cái mục tiêu của viết một file riêng này và include vào này là để không phải viết đi viết lại nhiều lần. Chúng ta không cần phải copy một đoạn code hoặc là sửa ở nhiều chỗ, chúng ta viết một lần thôi và sau này có lỗi thì chúng ta sửa một chỗ thôi. Như vậy nó sẽ rất là tiện lợi cho quá trình lần sau các bạn có thể thay đổi bất cứ một cái gì thông tin đấy thì các bạn sửa rất là nhanh, không phải đi sửa 10 file thì nó chết. Tí nữa chúng ta sẽ làm rất nhiều file khác nhau thì các bạn sẽ thấy được cái hiệu quả của cái việc này. Vậy là chúng ta đã hiểu là file connect.db này nó connect được và chúng ta sẽ include cái file này vào để cho nó dùng ở nhiều chỗ như nào đấy nhá. Bây giờ tôi sẽ tạo thử một cái user trong này để chúng ta sẽ lấy danh sách cái thành viên này ra nhá. Ok, tạo nào. Tôi cho cái trường này nó nùn nữa, không nó cứ hỏi phiền nhá. Rồi bây giờ tôi sẽ tạo thêm insert vào đây. User admin này, bát 12456 này, nó MD5 này. Rồi, ok. Rồi. Ok, rồi chúng ta sẽ insert được rồi. Đó, chúng ta đã có rồi nhá. Đấy, trạng thái đang rất là không, create time đang để null này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ viết để lấy cơ sở dữ liệu nhá. Đây thì có những dòng tôi đã tôi sẽ copy thôi, tôi viết sẵn, tôi copy để cho các bạn đỡ mất thời gian nhá. Đấy, thì ở đây cái dòng MySQL query này thì nó sẽ load cái biến con này vào. Biến con này chính là biến connection mà mình đã khai báo ở bên này rồi, trong file connect.db rồi. Ở đây là câu truy vấn là select sound from user. Nó làm nhiệm vụ gì? Sẽ lấy toàn bộ tất cả các cái trường này ra với cái giá trị tương ứng của các cái record này. Ok. Rồi, còn nếu mà các bạn mà muốn lấy mà dùng không phải là lấy tất cả các trường thì các bạn sẽ nhập cái tên trường vào đây. Rồi bây giờ tôi thử đã nhá. Đấy, tôi lấy tất cả các trường. Bây giờ tôi sẽ in ra cho các bạn xem nhá. Bây giờ tôi sẽ in thử cho các bạn xem. Đây. Đây cái MySQL Fast Array này, nó sẽ lấy cái tất cả các cái dữ liệu ở trong cái kết quả này ra nhá. Tôi sẽ in thử một kết quả xem. Đó, nó in ra rồi này. ID bằng 4, username là admin, password được mã hóa, status bằng 0, credit time tôi đang null đúng không? Rồi bây giờ bây giờ tôi sẽ in ra nhìn cho nó hoành tráng một tí nhá, nhìn cho đẹp nhá. Nhìn này hơi khó nhìn, tôi sẽ in ra cho dễ nhìn hơn. Ở đây tôi đã viết sẵn rồi, tôi copy nhanh nhá. Các bạn tí nữa có thể đọc lại từng đoạn tôi sẽ giải thích nhá. Còn lại cái gì mà các bạn không hiểu thì các bạn cứ comment dưới, tôi copy nhanh không mất thời gian viết lắm. Rồi ok, chúng ta sẽ nhìn thấy này. Ở đây cái style này, cái cụm thẻ style này làm gì? Style này là cái mà mình sẽ định dạng cái bảng mà tôi đã tạo dưới này. Đây chính table đây nhá. Thì cái style của nó sẽ được định dạng ở trên đấy. Đây tôi có viết một cái style inline này. Còn cái này là style riêng ở trong cái thẻ này. Đấy, mình sẽ định dạng này. Đấy. Còn cái này, những cái dòng này sẽ là HTML mặc định của table, mình viết phải là mình hiểu ngay. Đấy, thì tôi tạo một cái tr với các giá trị là username, trạng thái, cập nhật lần cuối lúc nào, ngày lập lúc nào, sửa xóa. Đấy. Thì tôi đã viết sẵn rồi, về tôi sẽ giải thích từng đoạn cho các bạn xem. Ở đoạn này tôi đang lấy cái dữ liệu này vào trong cái row, cái biến row này, và tôi sẽ in ra row, tôi in ra row username, row status này. Đấy, tôi sẽ in ra các bạn, tôi giải thích cái biến row này lại nữa nhá, biến row này. Đó, bây giờ tôi sẽ in, tôi chạy lại cho bạn xem. Đấy, ở dưới này nó hiện ra cái bảng ở đây nhá. Đấy, ở trên này cái biến row nó sẽ là dạng gì? Nó dạng array. Array thì mình sẽ lấy theo kiểu dữ liệu như này, row xong mở ngoặc điền cái tên trường vào đây. Còn nếu mà là dạng object ấy thì các bạn sẽ lấy như này.
row xong rồi mũi tên trỏ đến, ví dụ trường username thì bạn đánh username vào. Đấy, như vậy là nó sẽ đến trường, nó sẽ đến trực tiếp cái giá trị, đây là đến trường, xong rồi nó sẽ in này là in ra giá trị của cái trường đấy. Thì cái này nó sẽ, cái mảng thì nó tức là array ấy, mảng thì nó sẽ như này, còn cái đối tượng là cái object thì nó sẽ như này nhá. Đấy, giờ tôi đang in đối tượng, tôi đang in mảng thì tôi sẽ dùng cái câu lệnh dưới, tôi in ra từng cái nhá, tôi in cho bạn xem này. Đó. Đang lỗi create time và last update undefined. Ok, tôi sẽ xem là tại sao undefined nhá. Row, tôi sẽ in lại biến, tôi kiểm tra xem tại sao undefined. Tạo sai, tôi đánh sai tên nữa nhá, tôi sẽ đánh lại cho bạn xem này. Cả trong này tôi chưa tạo cái trường last update. Ok, tôi sẽ tạo luôn, tôi đổi tên lại nhá cho chuẩn. Cái này ở buổi trước tôi đã dạy cho các bạn tạo rồi nhá, các bạn nhìn tôi làm cho nhanh. Ok, tôi đã đủ trường rồi, bây giờ tôi sẽ in thử lại xem nào. Đấy, nó in ra rồi, đấy, click last update nhá. Ok, tôi sẽ xóa cái dòng xóa đi. Rồi, nó sẽ in cụ thể vào trong này cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy chưa? Nó in ra rồi này, username admin này, trạng thái là block này. Tại sao là block? Tại vì nó đang là không này. Thì tôi để đến một cái nó sẽ thành kích hoạt này. Đấy, trạng cái status này nó sẽ có ý nghĩa như thế. Đó, kích hoạt ngay đúng không? Cập nhật lần cuối. Cái này giờ sai là vì tôi chưa nhập giờ vào. Cái này tí tôi sẽ dạy các bạn nhá. Ok. Này có hai cái link sửa xóa, tí tôi sẽ nói đến sau. Đây có link tạo tài khoản mới, tôi đã viết sẵn rồi, tôi chỉ copy với các bạn, tôi giải thích cho bạn thôi nhá. Đấy, thì ở phần này như vậy là tôi đã lấy được ra, tôi đã in ra rồi. Nghĩa là cái này nó sẽ lấy được tất cả các trường của user ra, và chỗ này sẽ in cái username ra theo danh sách. Đấy, tôi thử thêm mới một cái username nữa nhá, thêm xem nó in ra như nào. Đấy, làm đây tôi lại không để null này, tôi lại cho vào. Rồi, bây giờ các bạn nhìn xem nó in ra nhá. Đó, các bạn thấy chưa? Admin 2 này, admin 0 và admin 2 này. Đó, thấy chưa? Thằng này vẫn đang block nhá. Bây giờ tôi sẽ là chuyển trạng thái nó lại thành kích hoạt lên xem nào. Bây giờ chúng ta đang thao tác bằng db để sửa nhá. db để sửa nhá, còn lại mình sẽ tí nữa mình sẽ sửa bằng website nhá. Đó, thấy chưa? Đấy, mình sẽ sửa luôn, tí mình sẽ sửa luôn. Ok. Đấy, như vậy là chúng ta đã lấy được danh sách của cái username ra, danh sách cái thành viên ra. Thì đơn giản thôi là các bạn chỉ cần là gì, tạo một cái connect, rồi sau khi connect thành công thì tạo một cái SQLe query, được chưa? SQLe query này sẽ làm nhiệm vụ là lấy tất cả các cái thành viên ra, select from user. Ok chưa? Rồi bây giờ tôi sẽ có result rồi, có kết quả rồi, thì tôi sẽ in ra bằng cách là dùng lệnh mysql fetch array. Đấy, thì nó sẽ lấy ra và đưa vào một cái row này. Row này sẽ in ra những cái giá trị tương ứng, được chưa? Ví dụ đây nhá, bạn đây này, lệnh in là bạn có thể viết là hỏi bây giờ PHP thì bạn có nhiều cách in. Ví dụ các bạn có thể in là echo 123 như này, đúng không? Nó cũng ra. Hoặc là nếu mà thích viết tắt thì các bạn viết có thể là như này, hỏi chấm bằng luôn, còn nếu không thì các bạn có thể viết dạng như này, php cách echo, nó cũng ra như thế. Chẳng qua tôi viết tắt thôi. Đó, thấy chưa? Này. Đấy, chả khác gì cả, nó vẫn ra như thế đúng không? Đấy, bây giờ tôi lại Ctrl Z lại. Đấy. Rồi, đấy các bạn thấy chưa? Ở đây ấy, cái lệnh ở dưới này in ngày tháng ấy thì các bạn phải dùng lệnh date nhá. Định dạng của nó là DMI là date, month, year, H là hours, Y là chỗ này là đại diện cho minute ấy. Đấy nhá, các bạn, đây là cái ký tự này thì nó quy định ở trong cái hàm date của PHP, các bạn search hàm date PHP là nhìn thấy. Ở bên trái này là định dạng của ngày tháng, bên phải này là cái giá trị nhập vào ngày tháng. Giá trị là khi mà bạn lấy cái biến đấy và các bạn lấy trường của nó như này thì nó sẽ ra giá trị nhá, được chưa? Tôi vừa nói rồi. Ok. Còn ở dưới này sẽ là cái cụm thẻ A là thẻ link đến sang một trang khác, thì tôi sẽ viết trang này cho các bạn xem nhá, để sửa và xóa cái user này. Ok, như vậy là tôi đã xong cái trang để lấy danh sách rồi nhá. Đấy.
Đó, thấy chưa?